Câu cá rô đồng, rô ron này, rô nhỏ này. Bắt mồi. Đâu? Đâu, thấy đâu? Rồi, thấy rồi. Ui chà, đây này. Rồi, ok. Phải dính một cái trê rồi lên giải rồi. Hử? Ừ? Rô. Câu cá rô ở Củ Chi đây. Củ Chi ở đâu anh? Đây Hóc Môn. Hóc Môn à? Đây là ở đâu là Hóc Môn này? Quốc lộ 2 à? Rô rồi về chân giòn ngon anh? Chân sâu à? Hai cần thủ câu cá rô. Ủa đó, nó đâu trên trời mà rồi. Đây rồi. Chút xíu. Rồi anh bắt vô đi, bắt vô giỏ đi. Bắt vô giỏ. Đâu rồi? Không ăn anh ra. Rô lắp. Sáng quá trời luôn á. Mà nó ăn. Nó vô cá ăn câu đây. Ở đây câu nha. Đi nữa rồi. Ủa quay mẹ.